các bạn đến kênh xem cách 24 giờ. X-Star độ cực kỳ đẹp với dàn chân CNC đắt tiền. Và coi nói rằng Yamaha X-Star là mẫu xe con tay phân khối nhỏ hot nhất thị trường Việt Nam hiện nay. Cái mẫu xe số này đem lại doanh thu cũng khá cao cho hãng Yamaha. Dòng xe thể thao này còn được độ rất nhiều ở thị trường Việt Nam, và điển hình là cái mẫu X-Star ở dưới đây. X-Star độ cực kỳ đẹp với dàn chân CNC đắt tiền. Chèn đầu xe độ được tân trang cách điệu khá đẹp mắt, bao gồm cái đầu Lubias được sơn tím đen, kết hợp cùng với cái cặp tay thắng kiểu biker màu đỏ, bao tay Rizoma, cụm tăng tốc Dyno cho trình dây ngắn hơn, tăng tốc lẹ hơn. Cái đồng hồ Koso AS2N hiện đại với cái chức năng điều hiển thị dưới dạng LCD. Ngoài ra cái phần mặt nạ cho cái dòng xe nhỏ này còn để lộ cái chản 3 CNC cứng cáp chắc chắn. Và khi nhìn xuống cái dàn chân, ta sẽ thấy bắt gặp hình ảnh rất quen thuộc mâm Racerboy CNC nguyên khối giá trị liên hành, kết đôi cùng với heo dầu Brembo logo lớn 2 bit đối xứng, kết nối cùng với dòng Morin, đĩa gà phờ, thất lòng, bảo phục xe 6. Cái chân chống Racerboy hình cái bóng ngựa đã bị mòn đi rất nhiều theo thời gian sử dụng. Các chân biker CNC nguyên khối to lớn tạo ra cái sự chú ý. Các te CNC kiểu dáng mới lạ ít được nhìn thấy trên thị trường đồ chơi xe. Forklin bình dầu rời, một món đồ chơi xa xỉ có xứ từ Thụy Điển. Vẻ đẹp đơn giản nhưng vô cùng giá trị không có chơi. X-Star độ đơn giản đầy chất lượng đến từ biker Đồng Nai. Không còn quá lạ lẫm lấn áp người đàn anh hầm hố của mình là cái X-Star 110. Cái X-Star mang cho mình một phong cách thể thao nhẹ nhàng bởi cái sự thon gọn tuyệt đối. Dù đã bị khai tử nhường lại cho dòng xe này để đón nhận mạnh mẽ từ cộng đồng chơi xe biker, nhưng những bạn độ ấn tượng với cái dòng X-Star độ kiện như đây của một biker Đồng Nai một dẫn chứng cụ thể. Xem qua tổng thể con chiến mã này, ta thấy được có rất nhiều thay đổi chi tiết trên xe, nhưng vẫn giữ cho mình một cái gì đó là nguyên thủy trên xe. Đó chính là bộ áo CB đậm chất thao. Góc ảnh này ta thấy được chủ xe đã trang bị cái cụm tăng giúp cho xe giật tốc nhanh hơn, ốc vàng có mặt ở khắp mọi nơi. Cái dàn chân mỏng manh khi được hạ bánh cầm với cái nền nhôm màu bạc, che dầu kiển đặc sắc đến từ Morin. Đội hình ốc vàng bương niệm có mặt ở khắp mọi nơi khiến chiếc xe trở nên nó bật hơn rất nhiều. Các chân Raider, cái sự lựa chọn của chủ xe thay vì các chân zin có thiết kế cũng khá thô sơ. Và bên cạnh đó những món đồ chơi như bình dầu Rizoma, che dầu Morin, Oppo Spark Nano. Cái giảm sốc sao kiểu Holin với bình dầu rời tích hợp cái tính năng tăng chỉnh nặng nhẹ giúp cho độ nhún nhảy êm ái theo ý muốn của mỗi người. Chiếc xe đang đội dáng cùng với người anh em song sinh. Cảm ơn bạn đã dẫn đến tiếp, nhớ like, subscribe.